Tại Thừa Thiên Huế, đến thời điểm này thì nước đã rút ở hầu hết các địa phương, chỉ còn chủng thấp chủng nặng ở một số xã của huyện Quảng Điền và Phong Điền thì nước vẫn còn ngập và có nơi sâu hơn 0,5 mét. Vâng, cuộc sống của người dân vùng trũng thì đến mùa mưa bão luôn gặp nhiều khó khăn. Hiện tại thì nước ngập trong nhà nhiều ngày nhưng vẫn chưa rút hết. Người dân đang nỗ lực dọn dẹp nhà cửa, chờ nước rút để có thể sớm ổn định cuộc sống. Sống trong căn nhà cũ đã được xây dựng cách đây hơn 60 năm. Nên nhà của ông bà Hồ Thị Bé là ngôi nhà thấp nhất ở trong thôn. Cứ mỗi đợt mưa lớn là nước đã tràn vào nhà. Hai chiếc xe đạp, tài sản duy nhất trong nhà đã được ông bà cất lên cao. Con cháu đi làm ăn xa là ở trong khu vực thấp trũng, nên vào mỗi mùa mưa bão, hai ông bà chỉ biết nương tựa vào nhau. Chưa trốn răng cho có mà ăn được, mà nhiều khi cũng cảm thấy cũng đau khổ lắm. Luộc bào hai ô mù mà nói thôi kiện, miệng răng mà mình sống được qua ngày mô tốt ngày này chứ chứ mơ cũng có nữa. Với những ngôi nhà cao hơn, thời điểm này nước đã rút bớt. Cả ngày gia đình ông Lời tranh thủ dọn nhà nên bữa cơm tối nay muộn hơn ngày thường. Sống tại vùng thấp trũng của xã Quảng Phước, huyện Quảng Điền nên cuộc sống của người dân ở đây vất vả hơn mỗi khi mùa mưa bão đến. Ở đây nước lụt ngập tràn và ở đây là những hồ quán rồi. Không chỉ ban ngày mà ngay cả buổi tối, chính quyền địa phương cũng đến tận nhà dân để nắm bắt tình hình, nhất là đối với những gia đình neo đơn, điều kiện sinh hoạt còn khó khăn. Chính quyền địa phương thường xuyên là tuyên truyền cảnh báo với người dân đến những khu vực mà đập tràn nguy cơ sạt lở là cấm đi qua lại, rất là nguy hiểm, đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân. Sống trong vùng thấp trũng nên người dân giờ đây đã biết dự trữ lương thực, thực phẩm cho cả tuần. Có nhiều gia đình còn có cả ghe để việc di chuyển thuận tiện hơn khi trong thôn bị ngập nước kéo dài nhiều ngày. Người dân ở vùng trũng giờ đây đã ý thức và chủ động hơn trong việc phòng chống bão lụt để hạn chế thấp nhất những thiệt hại do mưa bão gây ra.